Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức làm bánh canh bột lọc rất là ngon luôn. Sợi bánh canh nó có cái độ dài nhưng mà vẫn mềm dẻo, trong vắt nè. Và đặc biệt là phần nước lèo để ăn bánh canh á, hôm nay mình sẽ có cái cách nấu đặc biệt. Rất là nhanh, 30 phút thôi mà đậm đà thơm ơi là thơm. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món bánh canh bột lọc này với Diễm nha. Để làm sợi bánh canh bột lọc này thì tất nhiên mình phải cần bột lọc hay còn gọi là tinh bột. Ở đây Diễm có hai cái gói tinh bột là tinh bột năng hay còn gọi là bột năng, và kế bên là gói tinh bột khoai tây. Thì thường ở Việt Nam sẽ làm bằng bột năng, nhưng mà Diễm có làm thử bằng tinh bột khoai tây á, thì Diễm lại thấy ngon hơn nữa. Tinh bột khoai tây nó có cái độ trong, đồng thời nó dai nhưng mà vẫn có độ mềm dẻo, trong khi tinh bột năng á, thì nó dai hơn chút. Nếu mà mình không có tinh bột khoai tây á, thì mình làm bằng tinh bột năng hay là bột năng đều được. Mình sẽ có 2 phần bột nha. Đầu tiên á, mình cân ra ở đây là 100g tinh bột khoai tây hoặc là bột năng, mình để sang một bên. Và mình lấy một cái thao á, Diễm thấy mình nên dùng thao nhựa ha. Thì thao nhựa khi mà mình nhồi cái bột nó không có bị dính. Và trong cái thao này mình sẽ cân ra thêm 100g tinh bột khoai tây hoặc là bột năng nữa. Để bây giờ mình sẽ mang cái phần bột này mình đi lấy trùng hay là mình làm chín cái bột đó. Diễm cho vào đây 2g muối, mình dùng muối nhuyễn cho dễ tan, và mình dùng đũa đó mình trộn lên tí xíu cho muối nó hòa đều với lại bột. Và trong thời gian này á, mình sẽ nấu một cái ấm nước sôi hoặc là một cái nồi nước sôi. Diễm nấu nồi nước sôi như vậy cho mình dễ thấy nè. Cái này là chưa có sôi đâu nha, mình phải đợi đó, đợi cho nước nó sôi sùng sục lên như vậy. Và mình cũng đừng có nhắc khỏi bếp liền, mình nên đợi 10 giây nữa thì mình nhắc khỏi bếp, như vậy nước nó mới nóng đủ để bột nó chín. Đó, Diễm giữ nguyên cái thời gian luôn. Lưu ý cái này rất là quan trọng, tại vì Diễm thấy nhiều em á, lấy trùng bột á, nước không sôi thì không thể nào làm chín bột được. Và mình lấy thì mình cho liền vào trong bột luôn nha, 100g nước sôi hay là 100ml. Như mình thấy ở đây, nước sôi đủ, nóng đủ thì cái bột nó sẽ chín và nó trong như vậy, và nó tạo thành một khối. Chính cái khối bột này sẽ giúp cho kết dính những cái phần bột khô và nước lại với nhau, nó làm cho bột nó không có bị chảy. Đó, mình trộn cho thiệt là đều, cho những cái phần bột khô còn lại nó bám đều hết vào trong cái phần bột chín. Sau khi mình thấy trộn đều xong rồi thì bây giờ mình dùng tay đó mình nhồi cho bột nó thành khối trở lại. Thật ra làm cái này rất là dễ, nhưng mà Diễm muốn chỉ từng bước thiệt là kỹ như vậy để mình làm một lần là thành công. Sau khi mình nhồi xong thì mình thấy ở đây cái bột á, nó sẽ thành khối, nó chắc, nó dẻo nhưng mà nó rất là đàn hồi. Mình ấn vào mình sẽ thấy. Như vậy thì lúc mà mình cán ra thành sợi bánh canh khó lắm. Vì vậy á, bây giờ ha, Diễm mới thêm vào đây 4 muỗng canh nước ấm. Cái nước mà hồi nãy mình nấu xong mình để đã nguội được chút rồi đó. Nhưng mà 4 muỗng canh nước này á, mình sẽ chia ra làm 3 cho tới 4 lần. Mình cho nước vào, mình bóp. Không cần phải nước thấm đều đâu ha. Rồi mình lấy 100g bột hồi nãy mình đã cân ra sẵn đó, mình chia làm 3 hoặc 4 lần, mình cho vô. Nếu mà mình chia nước làm 3 lần thì mình cũng chia bột làm 3 lần. Còn nếu mà mình làm quen thì mình có thể cho hết cái lượng bột và nước vào cùng một lúc. Nhưng mà tùy cái bột nó hút ẩm đó, vì vậy Diễm thấy mình nên chia ra như vậy để mình dễ điều chỉnh cái lượng nước và lượng bột. Nhưng mà thật ra rất là dễ ha. Nếu mà mình nhồi, mình thấy cái bột nó mềm quá thì mình cứ thêm bột khô vô. Còn nếu mà mình thấy cái bột nó khô thì mình cho nước. Nhưng mà cái công thức này Diễm đã canh rất là chuẩn rồi. Vì vậy khi mà mình nhồi xong đúng cái lượng bột và nước này thì cái miếng bột mình cầm lên nó khô ráo, nó chắc, nó dẻo và nó không có bị dính tay. Đó, cái này là Diễm đã cho hết cái lượng nước và bột nè. Mình thấy ở đây. Lúc này mình ấn vào mình thấy bột nó không có còn co giãn hay đàn hồi nữa, thì khi mà mình cán rất là dễ dàng. Và mình cầm cái miếng bột lên tay nó không có bị dính tay luôn. Nhìn thì mình thấy cái bột nó chưa có được mịn nhưng mà không có sao hết. Diễm chia miếng bột này ra làm 3 phần bằng nhau. Bột mình chưa cán thì mình lấy màng bọc thực phẩm mình bọc lại tránh cho bột khô nha. Rồi bây giờ mình dùng tay mình ấn cho dẹp tí xíu, rồi mình lấy cái cây cán bột á, hoặc hồi xưa ở Việt Nam hay lấy cái chai bằng thủy tinh á, mình cán miếng bột vào cho nó mỏng. Miếng bột nó có độ dày khoảng 2mm á, thì Diễm thấy vừa. Mình nhồi bột như Diễm chia sẻ đó thì mình thấy cái bột rất là dễ cán.
Mình không cần phải dùng bột áo mà bột nó cũng không có bị dính. Và mình thấy có những cái phần bột nó lợn cợn như vậy nhưng mà không có sao hết á. Cái bột nó chín kỹ thì nó sẽ bị như vậy. Nhưng mà khi mà mình luộc xong thì nó sẽ trong veo à. Mình dỡ miếng bột lên rồi bây giờ mình dùng dao đó mình sẽ cắt bột ra thành từng sợi. Tùy mình thích. Nhưng mà Diễm thấy cái sợi bột á, nó cũng có cái độ dày khoảng 2mm là vừa ngon. Tại khi mà mình nấu nó sẽ nở ra tí xíu nữa. Khi mà mình cắt đầu tiên như vậy thì Diễm thấy mình nên gỡ ra. Chứ đừng có đợi cắt lâu quá gỡ thì nó dính nhiều hơn. Và mình lấy một cái thau đó, mình sẽ cho vào trong thau cái tinh bột khoai tây hoặc là bột năng ha. Rồi mình cho cái sợi bánh canh mình cắt vào để mình áo cho cái sợi bánh canh nó không có bị dính lại với nhau. Và như vậy mình cứ cắt thôi. Những cái đợt bột sau thì Diễm thấy cắt rất là nhanh, bột nó ít dính hơn. Tại vì mình để thì nó khô ráo hơn tí xíu đó. Đó, cái này là Diễm đã cắt xong hết rồi. Thì Diễm cho thêm 1 muỗng canh tinh bột vào nữa và mình trộn đều lên. Cho bột nó áo đều. Vậy là mình đã làm xong sợi bánh canh bột lọc rồi. Cái này làm xong thì mình cứ cho vào trong túi, mình bọc kín lại, mình bảo quản trong tủ lạnh ngăn mát ha. Khi nào ăn thì mình lấy ra thôi, rất là tiện. Để ở đây nha, bây giờ mình sẽ sang cái bước là mình nấu cái nước lèo để mình ăn với lại cái sợi bánh canh bột lọc này. Cái công thức nước lèo này nấu rất là nhanh mà Diễm thấy thiệt là thơm ngon. Diễm lấy một cái tô nè. Và để nấu cho nhanh và cái nước ngọt thơm đó thì Diễm có tôm khô. Công thức này thì mình cần 100g tôm khô. Mình mua một bịch như vậy thì mình xài hết luôn. Và Diễm nấu một ấm nước sôi đó khoảng 600ml. Rồi Diễm cho vào trong tôm khô như vậy. Mình dùng đũa, mình đảo sơ. Rồi mình đổ ra liền một cái rây ha. Như vậy để cho tôm khô nó sạch và không có bị cái mùi tanh. Để đây cho ráo nước chút. Rồi mình bắt một cái nồi lên để mình nấu nước lèo nè. Diễm cho vào nồi 1 muỗng canh dầu ăn. Tiếp theo Diễm có 3 cái tép tỏi mình lột vỏ và mình đập dập nha. Rồi Diễm có 6 cái củ hành tím. Rồi mình bật lửa lên, mình để lửa trung bình thôi. Rồi bây giờ mình sẽ phi, giống như mình khử cái mùi dầu, đồng thời cho hành tỏi nó thơm đó. Khi mình thấy hành tỏi nó chuyển sang cái màu vàng nhạt và thiệt là thơm. Như vậy. Thì mình lấy tôm khô đã để ráo nước đó, mình cho vào, mình xào lên. Mình xào như vậy giúp cho tôm khô nó thơm hơn, cái nước lèo nó cũng ngon nữa. Đó, khi mà mình thấy tôm khô nó thiệt là thơm thì mình mới cho nước nha. Lượng nước là 2 lít. Với công thức này mình nấu được 3 tô bánh canh thì cái nước lèo nó sẽ dư ra một chút ha. Sau khi cho nước vào rồi thì mình nêm nếm luôn. Tại vì mình nấu rất là nhanh. Diễm cho vào đây 10g muối. Nếu mà mình đong bằng muỗng là 1 với lại 2/3 muỗng cà phê. Và 1 muỗng cà phê bột ngọt là 5g. Nếu mà mình không có ăn bột ngọt thì mình bỏ qua. Mình đừng có nêm bột nêm nha. Tại Diễm thấy tôm khô mình nêm bột nêm cái vị nó lạ lắm. Mình bật lửa lớn nha, cho nước lèo này nó sôi. Và mình thấy có nhiều bọt thì mình hớt bọt sạch. Sau khi hớt bọt xong thì mình chỉnh xuống lửa nhỏ. Và mình nấu cái nồi nước lèo này 30 phút. Trong thời gian này thì mình sẽ đi pha một cái hỗn hợp nước mắm để mình cho vào trong cái nước lèo này rất là ngon. Đầu tiên thì mình có một cái đầu hành trắng nha. Tiếp theo thì Diễm có một cái trái ớt xiêm xanh. Nếu mình thích ăn cay nhiều thì mình cho 2 trái. Và một củ hành tím mình lột vỏ, mình cắt lát như vậy. Mình có thêm ở đây là 1 muỗng cà phê đường phèn là 5g. Và 10 cái hạt tiêu, khoảng 10 hạt là được. Rồi bây giờ mình giã cho những cái nguyên liệu này nó nhuyễn ra. Nó thiệt là thơm. Nếu mà mình không có đường phèn, mình xài đường cát cũng được. Sau khi mà mình thấy nhuyễn rồi thì mình cho vào 1 muỗng canh nước mắm là 18g. Mình trộn lên cho đều. Cái hỗn hợp này sau khi mà mình nấu nước lèo xong, mình cho vào trong nước lèo làm cho cái nước lèo nó đậm đà, đồng thời cái mùi rất là thơm. Diễm ăn Diễm thấy giống như cái tiệm bánh canh hồi xưa ở Việt Nam, Diễm ăn mà Diễm rất là thích luôn. Nồi nước lèo trên bếp sau khi mà mình nấu được 30 phút rồi. Nếu mà có bọt thì mình hớt sơ bọt nha. Và mình lấy cái hỗn hợp, cái nước hồi nãy mình vừa pha đó, mình cho vào. Mình múc miếng nước lèo mình tráng luôn cho nó sạch nha. Rồi bây giờ mình nêm lại, Diễm thấy Diễm nêm thêm 1 muỗng cà phê đường phèn nữa thì Diễm thấy cái vị nó đậm đà và nó hơi ngọt tí xíu theo kiểu của người miền Nam. Tùy mình ha, Diễm nêm như vậy thì Diễm thấy rất là vừa khẩu vị nhà Diễm.
Vậy là mình đã nấu xong cái nồi nước lèo rồi, vừa nhanh gọn mà Diễm đảm bảo là mình ăn mình rất là thích luôn. Sau mấy ngày Tết thì chắc mình cũng ngán thịt rồi, vì vậy hôm nay Diễm nấu bánh canh mà Diễm dùng chả cá. Công thức chả cá này là Diễm dùng cá biển ha, và Diễm đã chia sẻ công thức rồi. Nếu mà mình muốn thì mình để lại bình luận, Diễm gửi link cho mình. Chả cá thì hôm nay Diễm chiên hai loại, một loại là Diễm ép cho nó mỏng hơn, như vậy thì chiên nó sẽ thơm hơn và mình ăn nó dai hơn nữa, rất là dai luôn. Và Victu nhà Diễm thì nó thích ăn cái kiểu này, trong khi Diễm thì Diễm thích chiên cái miếng to. Đó, khi mình ăn cắn nguyên một cục cá đó, mình thấy nó vừa dai mà nó ngọt, nó ngon lắm. Khi mình ăn thì cái bánh canh do nó có cái bột áo bên ngoài, vì vậy mình dùng cái rây đó, mình sẽ rây bớt cái bột áo này đi, để khi mà mình luộc cái nước nó không có bị sệt lắm. Để luộc thì mình bắt một cái nồi nước sôi nha, nước thiệt là sôi đó, thì mình cho cái sữa bánh canh vào mình luộc. Lúc mà mình thấy cái sữa bánh canh nổi lên như vậy thì mình luộc 3 phút là Diễm thấy chín ngon. Mình luộc trước như vậy, còn nếu mà mình ăn bánh canh cua đó thì mình có thể cho cái sữa bánh canh này trực tiếp vào trong nước lèo luôn. Nhưng mà mình ăn cái bánh canh hôm nay thì Diễm không có thích cái nước lèo nó sệt đó. Vì vậy Diễm sẽ luộc cái sữa bánh canh này trước, và lúc mà mình luộc mình thấy nó chưa có trong, mình gấp cái sữa bánh canh để nó nguội chút thì mình thấy bắt đầu nó sẽ trong hơn. Đó, sau 3 phút thì mình sẽ đổ bánh canh ra một cái rây, rồi mình xả lại nước lạnh cho cái sữa bánh canh nó không có còn nhớt. Đó, xả lại nước lạnh như vậy. Lúc mà mình xả lại nước lạnh thì mình thấy sữa bánh canh nó nguội là bắt đầu nó trong veo luôn. Đó, để Diễm quay gần cho mình xem. Và lúc này sữa bánh canh mình ăn nó chưa có mềm dẻo đâu, mình cho vào trong nước lèo mình nấu thì bắt đầu nó sẽ mềm, nó dẻo. Mình bắt nước lèo lại cho sôi, nước lèo sôi thì mình cho sữa bánh canh vào. Và Diễm thấy tùy mình thích cái độ mềm dẻo như thế nào thì mình có thể điều chỉnh nha. Diễm nấu thêm 3 phút nữa thì Diễm thấy sữa bánh canh nó vừa ngon, nó thấm nước lèo, đồng thời nó có cái độ dai nhưng mà vẫn mềm dẻo. Mình có thể ăn thử nha, Diễm thấy tốt nhất là mình nên ăn thử để vừa với lại cái khẩu vị nhà mình. Đó, mình thấy sữa bánh canh nó nổi lên, nó hơi trong như vậy. Cái này là Diễm nấu được 3 phút nè. Và khi mình ăn mình gấp cái sợi bánh canh lên, mình để nguội chút thì nó mới trong veo, chứ là trong nồi nước lèo thì nó chưa có trong đâu. Đổ ra tô nè. Rồi mình cho chả cá lên. Nếu mà không thích ăn chả cá đó, mình muốn ăn chay thì mình có thể cho nấm nè, cho rau củ tùy mình thích, Diễm thấy cũng rất là ngon. Rồi mình cho hành nè, hành lá mình cắt nhỏ. Tiếp theo là mình cho ngò, bánh canh thì có hành ngò mới ngon. Và thêm một chút xíu nữa hành phi, làm cho cái tô bánh canh nó thơm hơn. Rồi mình cho tiêu ha. Và ăn kèm đó mình có chén nước mắm, mình cắt dài cái lát ớt. Khi ăn nếu mà thích cay thì mình cho thêm ớt vào trong tô. Thích cái vị chua nhẹ thì mình nặn thêm tí xíu chanh, rất là ngon. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh canh bột lọc này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.